Anh đã tốt nghiệp Đại học Mỹ thuật Việt Nam vào năm 1983. Khi đấy thì tinh thần và phong cách hiện thực xã hội chủ nghĩa giống với Liên Xô vẫn còn đang thịnh hành. Nhìn lại quãng thời gian đó, yếu tố nào trong giáo dục chính quy vô tình trở thành rào cản và đâu là bệ phóng giúp anh định hình phong cách của mình sau này? Tôi nghĩ tất cả những sinh viên cái thời chúng tôi ấy, được học ở trong trường mỹ thuật thì sẽ được học những cái kiến thức và những cái cách nhìn theo một cái cách rất là cơ bản đã. Vẫn được học những cái bài rất là tự do theo một cái chương trình rất là academy đã có từ thời Pháp để lại. Cách nhìn hiện thực xã hội chủ nghĩa nó cũng có ảnh hưởng vào những cái thế hệ trước nữa. Và chúng tôi ít nhiều cũng có ảnh hưởng, và cái cách nhìn đấy nó cũng dần dần nó được thay đổi đi. Bởi lúc ấy đất nước đã bắt đầu chuyển mình, cuối những năm 80 đã mở cửa ra và chúng tôi cũng được tiếp cận với rất nhiều những cái trào lưu văn hóa nghệ thuật của phương Tây. Anh thường phác họa những hình ảnh chân dung của bản thân với những đường nét đánh khối em có thể thấy là khá là thô ráp và cứng cáp. Điểm đặc trưng của các bức chân dung tự họa này là đôi mắt luôn đối diện trực tiếp với người xem. Tất cả các họa sĩ trên thế giới thường người ta cũng hay vẽ chính bản thân mình. Khi đến một lúc nào đấy người ta muốn khẳng định mình, khẳng định cái cách nhìn riêng của mình là cái chỗ mà dễ biểu đạt nhất. Tức là mình vẽ mình không nề hà cái gì cả, thì cái con đường sáng tạo, cái cách vẽ có thể thay đổi theo rất là nhiều hướng, nhiều cấu cạnh. Nó khác hẳn khi mà vẽ một cái người mẫu ngồi đối diện với mình. Lúc đấy mình sẽ bị một cái áp lực giống hay không giống, rồi cách vẽ của mình ra làm sao, rồi là cái người mẫu đấy có cảm nhận được cái tranh mà mình vẽ họ không. Thay vì đó thì mình tự vẽ mình, tức là mọi cách mình đều có thể chấp nhận được. Mình thêm bớt, mình bóp méo đi, tức là để tìm tòi theo cái phong cách vẽ của mình, cái cách nhìn của mình nó có thay đổi được nhiều góc cạnh không. Đồng thời nó cũng là một cái như là mình tìm lại cái tâm hồn thêm của mình, xem nó hào hứng đến đâu, nó dao động được bao nhiêu, cái biên độ nó có lớn không. Mình thử nghiệm tất cả mọi các cái hình thức trên cái khuôn mặt mình thì là nó dễ nhất, và mình dễ thông cảm nhất với cái điều đấy. Phương diện đấy đầu tiên cũng là một cái mảng mà dễ đánh thức cái khả năng nghệ thuật của mình nhiều nhất và nhanh nhất, cũng như là dễ nhất. Tức là nó sẽ thuần là một cách anh thử nghiệm. Đúng rồi, một cách tìm tòi thuần túy cái hình thức nghệ thuật. Là xấu đẹp hay dở nó không quan trọng nữa, khi mình tự vác mình ra, mình làm một cái vật thể thí nghiệm cho cái cách nhìn mỹ thuật, cách nhìn nghệ thuật. Chính mình là một cái chất liệu. Đúng rồi. Anh cảm thấy là anh vẽ chân dung mình nhiều nhất là giai đoạn nào? Nó cũng lai dài thôi. Ví dụ 1-2 năm sau mình lại làm xem cái cách làm mình làm nó còn có cái gì vương vấn không, mình còn có cái gì phải thay đổi nữa không, mình có cái gì đấy mới mẻ không. 1-2 lần mà khi đã vẽ rồi thì vẽ 2-3 bức, 4-5 bức liền một lúc để mình có cái sự so đo đấy, đối chiếu với nhau để xem cái giai đoạn đấy nó phát triển đến đâu. Nhiều người thường lo ngại việc đưa yếu tố cổ vào tranh sẽ dễ làm tác phẩm bị nặng về tính trang trí hoặc hoài cổ. Nhưng trong tác phẩm của anh thì những mô típ dân gian lại hòa quyện vào ngôn ngữ hội họa cá nhân một cách rất là nhuần nhuyễn. Anh đã chắt lọc các chi tiết này và đặt nó vào những cấu trúc hình khối đương đại ra sao để vẫn giữ được sự tự nhiên và không bị rơi vào lối minh họa hay bị gượng ép. Các họa sĩ, nhất là thời chúng tôi, có những cái điều kiện để đi rất nhiều nơi vẽ, chứ không có máy ảnh, chỉ dùng mỗi cái bút chì và tờ giấy sẽ đi khắp các đình chùa, miếu mạo cũng như về các làng quê. Chúng tôi thu thập và ghi chép lại những cái gì mình cảm thấy thích, chứ lúc ấy cũng không hẳn nghĩ đấy là một cái vốn gì cả, nhưng mà mình ngộ ra cái thiên nhiên đấy, cái hoàn cảnh đấy, cái cụ thể ở những cái nơi mình đến đấy nó hun đúc mình, nó khêu gợi cho mình được rất nhiều cái tình cảm của quê hương, của những cái cổ vật cũ, những cái mà đã qua hàng mấy thế kỷ rồi, hoặc là mình thấy nó cũng có một cái thẩm mỹ hội họa nó rất là hiện đại. Sau này tôi hay khai thác những cái đề tài giữa cái mới và cái cũ, nó có một cái sự tiếp nối, nó liên tục với nhau, không hẳn như là mình chép nó từ thực tế mình cho vào tác phẩm của mình. Cái điều đấy là cái điều học một cách nó hơi máy móc, chưa được nhuần nhuyễn, thì cái đấy thì phải nên tránh. Khi đã tìm hiểu và học hành đến nơi đến chốn để biết được những cái xuất xứ đấy của những cái họa tiết đấy, khi mình đã cảm nhận được đầy đủ những cái phía sau, những cái phù điêu, rồi những cái tượng, những cái chạm khắc ở đình làng, ở chùa chiền, thì mình phải cảm nhận thực tế đã, thì mình mới hiểu được. Thì lúc ấy nó ngấm vào người rồi thì nó là của mình, thì mình thể hiện nó ra theo cái cách riêng của mình, nó nhuần nhuyễn với nhau, và người xem người ta không còn cảm thấy nó bị thô cứng, cũng không thấy như là bị copy. Và đấy cũng là một cái thế mạnh của một cái đất nước mà nó giàu văn hóa, giàu truyền thống như nước mình. Nó có hơn 4.000 năm lịch sử, thì những cái điều đấy nó bỗng dưng nó sẽ vào được thôi. Nó sẽ, khi mà mình quan tâm đến nó một cách cụ thể hơn và nhiệt thành, thì nó sẽ gợi cho mình được rất nhiều những cái điều mà
làm cho những cái tác phẩm của mình nó có bề dày về giá trị học thuật cũng như là mỹ thuật cũng như là văn hóa trong đấy. Theo như em quan sát được thì trong tranh của anh không gian dường như nó được săn phẳng. Các tác phẩm tồn tại trong một cái chiều không gian và cái bố cục xa gần nó không quá là quan trọng nữa. Cách anh sắp xếp các hình thể và bố cục trong tranh rất là tự do và ngẫu hứng. Ví dụ như hình ảnh chiếc ghế, bình hoa hay là gương mặt thì thường phá vỡ các quy tắc về cổ điển và chúng hiện lên trong tranh rất là phẳng như là không gian 2D. Liệu đây có phải là cái sự kế thừa từ thẩm mỹ dân gian hay nó còn có ảnh hưởng từ tinh thần lập thể hay biểu hiện của phương Tây? Đúng thế, cái đấy là một trong những cái cách nhìn mới là so với cá nhân của người họa sĩ như tôi thôi. Nhưng mà nó lại cũng là rất là xa xưa rồi. Cách nhìn thẩm mỹ của nghệ thuật Việt Nam, nhất là nghệ thuật dân gian Việt Nam, hàng trống, nghệ thuật Đông Hồ, các cụ nhìn một cách nó giản dị hơn, nó đúng tinh thần của người Việt hơn. Nếu mà các bạn chú ý, các bạn sẽ thấy để ý trong tranh của tôi là những vật trước vật sau nó không bao giờ che khuất nhau, từ người cho đến đồ vật, cho đến cảnh vật, cho đến đồ dùng, vân vân, tất cả mọi thứ. Nhưng cái cách thể hiện và cái cách bố cục của mình thì mình lại phải học phương Tây theo cái cách nhìn hội họa hiện đại. Bỗng dưng một ngày nào đấy mình thấy nó không đến nỗi, mình thấy nó cũng ổn. Cái cách nhìn của phương Tây và phương Đông nó mặc dù là hai cách nhìn khác nhau, nhưng mình kết hợp vào trong cùng một tác phẩm nó hiện đại hơn và nó cũng có tinh thần của hậu hiện đại, mỹ thuật hiện đại, có lập thể một chút, có biểu hiện một chút. Tác phẩm của tôi luôn luôn hướng tới những cái cách nhìn mới mẻ như thế, nên là thay đổi từ những cái năm 80, đầu những năm 90 mà mình đã thực hiện theo cái hướng như thế cho đến tận ngày nay thì nó cũng có một chút thay đổi không đáng kể, nhưng mà cái cách nhìn xuyên suốt để làm một tác phẩm từ đầu đến cuối nó là như thế. Trong tranh của anh thì những cái đường contour, những cái nét viền luôn mang một cái nội lực rất là đặc biệt, nó rất là mạnh mẽ, trực diện và nó chiếm lĩnh không gian, lại vừa có những cái sự duyên dáng uyển chuyển của cái nội tâm. Dưới góc độ bút pháp, anh quan niệm thế nào về vai trò của nét? Liệu nét trong tay anh là phương tiện để dẫn dắt màu sắc hay chính nó mới là yếu tố cốt lõi, là cái hồn quyết định sức sống của toàn bộ bức tranh? Cái nét đấy nó chỉ là một cái yếu tố rất là phụ để thể hiện cái hình đấy. Ví dụ bạn vẽ một cái cốc tròn thì nó phải có một cái nét tròn. Mình nhìn theo cái cách phương Tây, tức là họ bỏ hết nét thì họ dùng cái màu nọ đặt vào cạnh đồ kia để nó tạo lên cái khối đấy, cái hình đấy. Các cụ ở tranh dân gian ấy, các cụ bao giờ cũng vẽ những cái nét đen xong các cụ với tô màu lên, thì mình đấy theo cái cách đấy thì nó vừa giản dị, đơn giản, mà cái nội lực của mình dồn được vào những cái nét đấy thì nó có sức sống và nó truyền cảm hơn khi mà cái hình khối đấy nó xong rồi. Ví dụ nó gần được rồi thì cái hình nét đấy nó khẳng định thêm một lần nữa. Như các cụ nói ấy, nét chữ là nét người, thì cái nét đấy nó là đúng là nét người, nó là cái tình cảm riêng của mình. Màu sắc trong tranh của anh thì thường mang hơi hướng của thổ ngơi, trầm mặc, những cái ánh của màu nâu đỏ, màu nâu nhưng mà nó sẽ sáng và nó trung tính. Đồng thời những cái mảng màu trầm nâu đó lại chiếm phần lớn diện tích trong tranh của mình, nó mang một cái trạng thái im lặng, suy tư và có một chút uy nghiêm, nhưng lại luôn có những cái điểm nhấn, những cái mảng màu tươi sáng mạnh. Thì quy luật chọn màu của anh tuân theo một cái sơ đồ hòa sắc riêng hay hoàn toàn là cái sự dẫn dắt về trực giác của mình? Phải nói cái cốt lõi đầu tiên theo quan niệm riêng của mình, họa sĩ là phải biết dùng màu. Vì cái màu sắc nó rất quyết định cho cái tác phẩm đấy. Khi mình dùng màu mình rất phải cân nhắc. Cân nhắc ở đây hoàn toàn là không phải do lý trí nữa, mà lúc ấy là do cái phần rung động với những cái mà mình đang vẽ, những cái mà mình muốn nói với người xem là về cái điều gì. Lúc nào lúc trầm, lúc nào lúc bổng, lúc nào nó đậm, lúc nào nó nhạt, vân vân. Tùy vào những cái đề tài tranh, tùy vào những cái tác phẩm mà mình muốn biểu đạt theo cái tình cảm nào. Đầu tiên mình dùng màu sắc để mình biểu đạt cái tình cảm ấy đã. Những cái tác phẩm mà nó ổn định nhất đối với tôi trước khi kết thúc thì cái phần màu nó phải có một cái hòa sắc chung, nó phải có một cái ổn định chung về cái tương quan giữa đậm nhạt sáng tối, cũng như là về nóng lạnh và về một cái thẩm mỹ cách nhìn màu, cách dùng màu, để nó không bị chệch ra theo cái suy nghĩ đầu tiên cũng như là cái đề tài mà mình vẽ ban đầu. Tức là nó mang được cả cái phần hồn mình, nó mang được cả cái phần hình thức của mình, nó mang được cả cái nội dung mà mình muốn thể hiện. Tất cả các họa sĩ đều hiểu về cái giá trị và cái công dụng của cái màu sắc, nó rất là quan trọng đối với tác phẩm. Nhưng tất cả mọi thứ chúng ta đều có thể học được. Màu đối với tôi khó học nhất và gần như có thể gọi là không học được. Màu nó vẫn phải là bản năng. Đấy. Tức là những cái màu sắc anh sử dụng trong tranh của mình có phải là hiện thực hay không? Không thể nói là không hiện thực được, bởi vì tất cả mọi thứ xung quanh chúng ta nó đều là hiện thực. Ví dụ như mình vẽ một cái chân dung một cô gái mặt xanh lét đi,
mà người ta vẫn không thấy làm sao cả. Chứ không phải là cứ phải vẽ má đỏ môi hồng thì mới ra cái cô ấy. Cả cái làn da của cô một cái màu lạnh nó vẫn ra cái da thịt. Màu và sắc nhé, màu khác nhé, sắc nó khác đấy nhé. Màu nó chỉ là xanh đỏ tím vàng thôi, còn cái sắc của nó là cái phía đằng sau cái màu đỏ ấy, đằng sau cái màu xanh ấy. Người ta bảo cái màu đấy nó chỉ có màu, nó không có sắc thì nó sẽ rất là cứng. Nếu mà nó mềm mại và nó để đi vào lòng người và để cái mắt người xem ấy tự pha thêm một lần nữa thì nó nhuyễn vào nhau. Các họa sĩ chuyên nghiệp hay nói với nhau là cái tranh này nó không có màu, mặc dù là nó vẫn đủ xanh đỏ trắng tím vàng, nhưng mà người xem vẫn bảo nó không có màu. Cái sắc ở trong cái màu ấy nó tinh tế hơn và nó vùi sâu ở sau những cái mảng màu đấy, như là cái sắc thái, tức là anh dùng vào đúng lúc, vào đúng chỗ của nó, vào đúng cái độ đậm nhạt của nó mới gọi là có màu. Thì màu sắc nó quyết định nhiều chứ, nó quyết định cái phần tâm hồn rất nhiều, cái phần dung cảm với mỹ thuật rất nhiều, tức là nó đã ngấm vào mình khi thì mình làm một người sinh viên, cho nên khi ra trường và đi thực hành trong tất cả các cái khu đồng bằng Bắc Bộ này, từ miền xuôi đến miền ngược. Thời trẻ của tôi là đi suốt và đi lúc nào cũng có một cái bảng vẽ và một cái bút chì, tối thiểu một bút chì, không thì phải một bó, gặp gì vẽ đấy, chỗ nào thích mà mình vẽ. Thế thì anh có nghĩ tác phẩm của mình thể hiện nhiều những căn tính về dân tộc hay không, qua như anh nói vừa nãy là những cái đồ vật chúng ta sử dụng hàng ngày? Đối với tôi thì nghệ thuật nó giản dị, tâm hồn chúng ta nó trong sáng thì nghệ thuật chúng ta nó giản dị, mà cuộc sống nó gần gũi với mình, những cái gì mà nó gần gũi với mình nhất thì mình dễ biểu đạt nó, mình dễ thể hiện nó nhất. Mình không phải đi cóp nhặt ở đâu, không phải đi bóp trong suy tưởng ra những cái hình hài ấy cả. Cái điều đấy mới là quan trọng. Nhìn lại giai đoạn sau đổi mới khi Gang of Five mới hình thành, ban đầu là 5 người bạn, không khí nghệ thuật lúc đấy khá là sôi nổi và bản năng. Khi chưa có nhiều áp lực về thương mại hay triển lãm chính thống, các thành viên thường tổ chức những buổi trưng bày nội bộ hoặc là chia sẻ tác phẩm với nhau như thế nào. Những buổi phê bình chuyên môn giữa những người bạn diễn ra sao để mọi người cùng mổ xẻ, tranh luận và thúc đẩy tư duy hội họa của nhau. Cái sự hình thành đấy nó cũng rất là giản dị, nó đơn giản, mà nó nói thật là cũng không có việc gì làm trong cái thời ấy cả, thì cứ ngồi rông dài với nhau xong rồi tụ hội với nhau thế thôi. Học thuật thì cũng có một chút nhưng mà nó cũng không đáng kể, bởi vì lúc đấy còn trẻ, còn mơ màng lắm, còn ngớ ngẩn lắm, còn chả biết gì mấy đâu. Cùng nhau đi một cái con đường nó vui vẻ. Vào năm 1996 thì Việt Nam bắt đầu hội nhập với thế giới nhiều hơn. Khi những nhà sưu tập quốc tế và gallery nước ngoài bắt đầu tìm đến thì anh cũng như các thành viên còn lại trong Gang of Five đã làm thế nào để giữ được sự ngây thơ trong sáng tạo trước cái sức hút của thị trường nghệ thuật? Mình thấy cái nghệ thuật của mình được nhiều người quan tâm đến thì mình càng phải chăm chút nó cho nó đàng hoàng hơn, cho nó tử tế hơn. Mình vừa khẳng định cái giá trị của mình ở mức độ nào, và họ tò mò đến đâu thì mình cũng ngược lại, mình cũng tò mò về họ đến đấy, xem họ có cảm nhận thế nào về cái cách nhìn của mình, và người ta có góp ý gì, hoặc là người ta thích hay người ta không thích những cái cách làm nghệ thuật của mình hay không, để mình còn thay đổi, để mình còn phải tìm tòi thêm. Anh là một trong những lứa họa sĩ đầu tiên có cơ hội được tham gia các trại sáng tác quốc tế ở ngoài Việt Nam. Những trải nghiệm giao lưu văn hóa đã thay đổi góc nhìn của anh về khái niệm tính dân tộc trong hội họa đương đại như thế nào? Họa sĩ rất cần phải có thực tế, trải nghiệm rất là có hiệu quả đối với cái cách nhìn nghệ thuật của tôi. Cái nghệ thuật của mình mang ra được so sánh với các bạn xung quanh, nhất là khu vực, xong rồi đi sang phương Tây, sang châu Âu vân vân, sang Mỹ. Hai bên nói chuyện và hiểu biết nhau qua những cái tác phẩm đấy. Chúng tôi đồng cảm với những cái tác phẩm hiện đại của các bạn ở nước ngoài, cách tư duy của họ ra làm sao, cách thể hiện của họ thế nào, cái lối sống cũng như là cái tác phong với nghệ thuật ra làm sao, thì mình được khẳng định hơn, tự tin hơn. Nó là một cái bài học mà vô giá đối với một cái đời sống của một cái họa sĩ, bắt đầu được cởi mở, được đi ra nước ngoài, được tìm hiểu, được xem xét và được chọn lọc theo cái ý nguyện riêng của mình. Anh có nhận định hay có lời khuyên nào cho thế hệ họa sĩ trẻ trong việc dấn thân vào các cuộc thi mang tầm khu vực và quốc tế? Tôi nghĩ là các bạn cứ tự tin, cứ trải nghiệm, và hơn nữa là phải hồn nhiên hơn, đừng tính toán quá trong những cái cuộc như thế. Người ta mời thì mình làm, mình thấy khả năng mình đáp ứng được thì mình làm, và mình làm vượt nó lên, nó một cái sự thử thách cái khả năng của mình sau này, kể cả thành công hay là kể cả chưa thành công, thậm chí kể cả thất bại, nó càng tốt cho cuộc đời dấn thân làm nghệ thuật. Nó khó khăn lắm, mà nó chân chuyên lắm, nó vất vả lắm, chứ nó không nhung lụa đâu. Với một cái thị giác và với một cái cảm quan, cũng như là với một cái tâm hồn của mình bộc bạch đến đâu thì mình cứ bộc bạch với những cái cuộc thi như thế. Thậm chí là phải làm mạnh hơn và làm chăm chỉ hơn để làm cho cái tác phẩm của mình nó có một cái bề dày. Nhiều khi là
nghe người này nói, nghe người kia đánh giá về mình ấy, dù sao nó chỉ là cái khách quan thôi, nó chưa phải là cái chủ quan, cái cá tính nghệ sĩ của một cái người làm nghệ thuật. Thì mình phải trải nghiệm vào đấy thì mình mới rút được ra cái cá tính của mình được, mình mới tìm ra mình được. Cái đấy mới là cái quan trọng. Vậy thì khi nhìn lại quá trình thực hành của mình trong hơn 4 thập kỷ qua thì đâu là những cột mốc quan trọng trong sự nghiệp của anh? Nói 4 thập kỷ thì nghe có vẻ hơi dài, nhưng mà mình cảm giác lúc nào nó cũng như ban đầu. Với cái tâm thế của những người làm sáng tạo ấy, lúc nào mình cảm thấy nó mới mẻ. Hơn nữa là mình có một cái thái độ rất là tích cực với cái quan niệm sống và cái quan niệm sáng tác. Chả nói là nghệ thuật là một nghề bình thường thôi. Chúng ta biết dấn thân vào cái việc đấy thì chúng ta sẽ tự tìm ra con đường và cũng sẽ gặt hái được những cái tạm gọi là cái kết quả tự thỏa mãn mình trong một thời khắc nào đấy. Lúc mà những tác phẩm của mình được những nhà sưu tầm hoặc những người khác, các bạn bè đến đều cùng cái dung cảm với mình thì mình càng thấy quý trọng và càng thấy thích thú hơn. Cũng nuôi dưỡng cho cái tâm hồn nó đẹp đẽ và nó giản dị, để cho nghệ thuật của mình nó bình lặng. Nhất là hội họa thì nó có một cái góc riêng, nó khác hẳn các cái môn nghệ thuật khác. Nó là cái gì đấy nó riêng tư hơn, nó trầm hơn, và nó cái sự lan tỏa của nó không thể rộng rãi như các ngành nghề khác được. Nhất là ở cái tuổi bây giờ nữa, sắp trở thành một ông lão 70 thì phải thấy nó đủ, càng sớm càng tốt. Chỉ cho bản thân mình nó được khỏe mạnh và nó được làm việc trong sáng và được làm việc đầy sung mãn trong cái cảm xúc thôi. Đối với anh thì như thế nào được coi là một tác phẩm tốt? Một tác phẩm tốt là do cái người họa sĩ họ thấy thỏa mãn với họ. Một cái tác phẩm khi mình đã thấy nó xong rồi và mình ký nó vào rồi thì nghiễm nhiên mình thấy đấy nó là tốt rồi. Còn xấu đẹp hay không, hay là hay dở thế nào là do những người xung quanh mình, do xã hội người ta quyết định thôi. Tác phẩm tốt là nó phải có một cái nghĩa vụ là để cho người khác xem không biết chán. Có người ta bảo kinh dị quá, có người ta bảo sao lại vẽ thường như thế. Mình không thể nào gọi là làm chủ được cái điều đấy. Vậy thì sắp tới anh có chủ đề hay mối quan tâm nào mà anh vẫn muốn tiếp tục khai thác, mở rộng thêm? Hôm nay mình thấy mình làm này, hôm sau mình đã thấy nó cũ rồi. Mình thấy nó xong cái việc rồi và mình muốn chuyển sang một cái mới. Còn nó là thế nào thì cũng phải chờ thời gian thôi. Nó làm dày lên cái tệp mỹ thuật của mình, nó đa dạng hơn, nó phong phú hơn. Chứ không thể giữ mãi một kiểu được. Và mình muốn cố để nuôi giữ nó như là một cái ngọn lửa. Nó cứ bập bùng, nó cháy mãi và nó sẽ khơi dậy cho cái tâm hồn của mình ấy, muốn thể hiện mình rõ ràng hơn.